Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trong thi đấu võ thuật chuyên nghiệp, không khó để chúng ta bắt gặp những tình huống cà khịa nhau của các đấu sĩ. Từ ánh mắt cho đến nụ cười, hay bốc hơn nữa là việc các võ sĩ đụng tay đụng chân trước khi lên sàn đấu, nhằm hạ thấp khí thế chiến đấu của đối phương và ra vẻ ta đây. Dù vậy, chiêu trò này không phải lúc nào cũng mang lại hiệu quả. Đôi khi nó bị phản kèo, khiến không ít võ sĩ nghiệp quật vì thái độ không mấy thiện chí của mình. Để biết những võ sĩ nào chỉ thích thể hiện mà nhận về quả đánh cho mình, các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video 15 lần võ sĩ khinh thường đối thủ và các cách khó tin nhất. Jason Solomon. Làng võ thế giới cũng ghi nhận nhiều cuộc đối đầu khép lại theo mô típ gậy ông đập lưng ông. Nhưng nổi tiếng nhất có lẽ phải kể đến giai thoại liên quan tới anh chàng Jason Solomon. Trong cuộc chạm trán với đối thủ Armitage Chobey, trái với những màn chào sân thông thường, Solomon bước ra cực ngầu trên nền bài hát do anh chàng tự sáng tác. Đi theo còn có hai cô nàng xinh đẹp cùng đội ngũ hỗ trợ hùng hậu. Jason Solomon còn đu lên võ đài rồi ném MQ khích về phía đối phương. Nhưng ngay khi tiếng chuông bắt đầu vang lên, Solomon chưa kịp làm gì đã dính ngay một đòn phản công ngã kềnh ra võ đài game over khi đồng hồ mới điểm qua giây thứ 9. Big right hand cracked Jason straight in the jaw. You can see he was out of it. Hammer fist championship of the world. I said this before. He needs to be careful. He needs to be careful. Sovon Diab. Trước khi bước vào trận đấu, Tota và Sovon Diab đã có màn chào nhau đầy tính khiêu khích và bạo lực ngay trên khu vực con thử. Nguyên nhân là do võ sĩ người Kazakhstan Sovon Diab dùng tay đẩy Tota, khiến cả hai bên sáp lá cà luôn ngay trên sân khấu. Và việc giải quyết sự bất hòa này được diễn ra trong trận thi đấu đầy kịch tính của cả hai bên. Mở màn cuộc chiến, có thể nói cả hai đều ngang tài ngang sức, với những động tác tấn công, phòng thủ ổn định. Tuy nhiên với quyết tâm phục thù, Tota đã lợi dụng tình thế mất đà của Sovon Diab và tặng cho anh ta một cú móc trái đầy uy lực, khiến Sovon Diab ngã gục. Sau đó còn không quên bôi nó thêm một cú đấm phải cho khỏi đứng lên luôn. Anderson Silva. Được mệnh danh là người ngoài hành tinh vì lối đánh nhanh, mạnh mẽ và hủy diệt trong UFC. Bất cứ đối thủ nào cũng phải khiếp sợ khi ra sân đối mặt với Anderson Silva. Thế nhưng Silva đã phải chấm dứt triều đại huy hoàng nhất lịch sử UFC của mình chỉ vì thói tự mãn trong trận so ganh với Chris Weidman. Khi tiếng chuông khai trận vang lên, huyền thoại Brazil đã bắt đầu giở trò trêu chọc Weidman. Silva thách thức đối thủ đứng đánh với mình và giơ mặt chịu đòn. Chính sự chủ quan chết người này đã khiến Spider phải hối hận khi anh dính phải cú móc trái thứ hai, làm huyền thoại vĩ đại nhất của UFC đổ gục. Julian Wallace. Julian Wallace được mệnh danh là kẻ bắt nạt và ngông cuồng trong giới MMA. Anh chàng tỏ ra coi thường các võ sĩ gốc Á. Điểm này được thể hiện rõ trong cuộc chiến với võ sĩ gốc Việt, Ben Nguyễn. Ngay khi mới ra sân, Julian Wallace đã mang theo đai vô địch để khè đối thủ, đồng thời cho Ben Nguyễn những ánh mắt và hành động yêu thương xương xương. Thế nhưng khi lên sàn thì tình thế lại đảo ngược. Vừa keng là Ben Nguyễn liền áp sát đối thủ và dùng công lực đấm không trừ phát nào. Và chỉ trong 25 giây, võ sĩ xăm trổ hổ báo đã phải bay màu và nằm đo ván. Đấu karate. Tình huống hy hữu này diễn ra trong một trận thi đấu karate. Vì chẳng ưa nhau, hai võ sĩ đã lao vào đánh nhau như kẻ thù và không còn quan tâm đây là trận đấu võ thuật. Bất chấp hiệu lệnh trọng tài, cứ lo tặng nhau cho đã. Cũng vì chỉ thái độ khinh thường không nghe lời trọng tài, mà cả hai đã bị chính người cầm trận tung cước, hạ gục nhanh, tiêu diệt gọn trong vòng một nốt nhạc. Đó là do người khác can ngăn đấy. Không thì với tính nóng võ công cao của vị trọng tài, chắc cả hai võ sĩ sẽ bị đánh cho lên bờ xuống ruộng.
Nadia Kassem. Ở giải đấu UFC 243 diễn ra ở Úc, nữ võ sĩ MMA Nadia Kassem đã được fan muối mạnh khi diễn trò không thành công trước đối thủ Ji Yeon Kim của Hàn Quốc. Khi vừa mới chào sân, Nadia Kassem đã giả vờ bắt tay nhưng lại lén tấn công đối thủ với một cú đạp. Tuy nhiên, Nadia Kassem đã nhanh chóng trả giá cho hành động của mình. Đánh lén không thành công, cô nàng ngay sau đó đã bị đối thủ người Hàn Quốc tấn công liên tục và chỉ biết cầm nín cam chịu bị đánh. Cuối cùng, Nadia Kassem phải nhận lấy kết cuộc đáng ghét kèm theo sự chế giễu của người xem. Big deep breath from Nadia Kassem trying to big body shot and down she goes. Joanna. Trong màn so tài giữa Joanna Jędrzejczyk và Rose Namajunas thì Joanna là cái tên được đánh giá cao hơn bởi chuỗi thành tích bất bại mà cô lập được trước đó. Có lẽ vì vậy mà trong buổi cân thử, nhà vô địch UFC hạng strawweight khi ấy đã có hành động thách thức Rose bằng cách giơ nắm đấm hướng về mặt đối thủ. Joanna cũng cho biết sẽ nhanh chóng cho Rose đổ máu. Thực tế thì hoàn toàn ngược lại, bước vào cuộc chiến, Rose gây bất ngờ cho nhà vô địch bằng một combo đòn chính xác ngay từ những giây đầu tiên. Kết cuộc, Joanna bị knock out ở phút thứ 2 bởi một pha móc phải cực mạnh. Trận đấu kết thúc ở phút thứ 3 khi Rose lần thứ 2 hạ knock out nhà vô địch bằng một combo nắm đấm như trời giáng. Kế hoạch trận đấu đã gây sốc cho khán giả có mặt tại nhà thi đấu Madison, Mỹ. Holly Holm. Nữ võ sĩ người Mỹ Holly Holm trong trận main event gặp nữ võ sĩ người Brazil Beth Correia. Khác với mong đợi của khán giả, cả hai thi đấu chẳng mấy gì kịch tính cho đến khi phát sinh tình huống ngoài sự tưởng tượng của người xem. Vì không thể chạm được Holly Holm trong những lần ra đòn, Beth Correia đã có hành động ngoắc ngoắc tay khiêu khích nữ cựu vương. Không ngờ rất nhanh cô nàng đã phải hối hận không kịp, tận dụng một tình huống chủ quan của Correia. Holly Holm đã đáp trả bằng một cú đá question mark kick, bắt đầu với một cú nhựa đòn đá trước, sau đó xoay gót, mở hông và tiếp tục thực hiện đòn head kick thẳng vào thái dương hạ gục đối thủ. Ах, как красиво! В корпус пробил в голову. Но это было сделано на высшем уровне. Khiêu khích. Eric Silva. Trong trận đấu tại UFC 196, Eric Silva đã giả vờ đưa tay về phía đối thủ Nordal Taleb. Đây là hành động chạm găng fair play thường thấy của các võ sĩ. Nhưng Eric Silva lại bất ngờ rụt tay lại và tung cú đấm về phía đối thủ. Mặc dù bị bất ngờ tấn công, nhưng Nordal Taleb đã linh hoạt né được đòn. Và hậu quả là kẻ chơi bẩn Eric Silva đã bị nghiệp quật khi phải nhận cái kết không thể đắng hơn. Khi mà võ sĩ sinh năm 1981 chỉ mất 1 phút 34 giây để hạ đo ván Eric Silva bằng một cái chân và một nắm đấm kiểu cho chừa cái thói chơi xấu nhé. Derek Chisora. Lúc anh em nhà Klitschko thống trị quyền Anh hạng nặng thế giới, chưa có bất kỳ đối thủ nào dám lên mặt hay tỏ vẻ. Tuy nhiên trong trận so găng giữa người Anh Vitaly Klitschko và Derek Chisora, tay đấm người Anh đã không sợ chết là gì. Khi dám tát vào mặt Vitaly trong buổi cân thử, sau đó còn nhổ nước bọt vào mặt anh. Derek Chisora còn tuyên bố rất hùng hồn là sẽ đánh bại Vitaly, người có biệt danh là ngài tiến sĩ. Trước sự khiêu khích quá bóp của đối thủ, Vitaly Klitschko vẫn luôn tỏ ra rất bình tĩnh, kiểu nói miệng thì ai nói không được, thực lực trên sàn đấu mới là quan trọng. Và đúng với câu, gừng càng già càng cay, trên sàn đấu, dù rất cố gắng, nhưng tay đấm người Anh hoàn toàn không có cửa để hạ gục Vitaly. Mà cái kết còn bị đánh bại sau các hiệp đấu. Đây như lời khẳng định mà Vitaly muốn gửi đến Derek Chisora, chú còn non và xanh lắm. Thách thức huấn luyện viên quyền Anh. Chàng trai áo xanh đã bắt xe đi 1 giờ đồng hồ tới để thách thức huấn luyện viên câu lạc bộ boxing và đã được chấp nhận ứng chiến. Vừa mang găng, anh ta liền xông đến như kiểu muốn ăn thịt huấn luyện viên. Nhưng vị võ sĩ vẫn rất khiêm tốn và từ tốn tiếp chiêu. Đường nước lấn tới, tưởng mình cao thủ, anh chàng áo xanh vẫn dồn dập tấn công. Cho đến khi võ sĩ áo vàng phản đòn thì xin lỗi chịu không nổi. Thế là vị huấn luyện viên chỉ ra tay với một lực vừa phải, đủ để anh chàng biết mình là ai và đang ở đâu.
Can't just come up to a boxing gym and want to fucking challenge a coach. See you got mad. Yeah, let me see you got mad. You have to work with someone. Wow! Let's work. Let's work, baby. I'll tell you what, I do have fucking hip surgery. Trọng tài. Khi thấy hai võ sĩ đeo bám vào nhau, trọng tài đã yêu cầu cả hai dừng và tách ra. Nhưng võ sĩ mặc quần đỏ chẳng những không dừng mà còn tiếp tục gian lận khi đấm liên tục vào hông đối thủ. Để rồi khi bước vào thi đấu tiếp tục, võ sĩ mặc quần xám đã kết thúc cuộc đấu chỉ với một cú đấm duy nhất bằng tay phải. Theo kiểu, anh nhịn chúng mày lâu lắm rồi đấy. Cái kết của võ sĩ nào trong video này làm bạn ấn tượng nhất? Hãy comment trong phần bình luận cho mọi người biết nhé. Thế giới hôm nay xin chào và hẹn gặp lại!